Chào mừng quý nhà đầu tư đã đến với bản tin Mass Talk, giải mã thị trường của công ty chứng khoán Miraxet Việt Nam. Tôi là Diệu Ái, chuyên viên tư vấn, người sẽ đồng hành cùng quý nhà đầu tư trong bản tin ngày hôm nay. Thị trường bắt đầu tuần giao dịch vừa qua với phiên bán tháo khiến VN Index giảm gần 50 điểm trong bối cảnh nhà đầu tư trở nên lo lắng về diễn biến bán tháo tại các thị trường trong khu vực cũng như tín hiệu suy yếu trong nền kinh tế tại các quốc gia phương Tây sẽ tạo nên ảnh hưởng nhất định đến với thị trường Việt Nam. Dù thị trường đã phần nào thu hẹp được đà giảm điểm phiên đầu tuần, nhưng rủi ro về các nhịp giảm bất ngờ vẫn còn là nỗi lo ngại của các nhà đầu tư khi động lực đằng sau đà giảm điểm vẫn là câu hỏi lớn. Vì vậy, để tìm hiểu nguyên nhân cho các nhịp điều chỉnh vừa qua, hãy cùng chúng tôi trao đổi với anh Đồng Thanh Tuấn, chuyên viên phân tích công ty chứng khoán Miraxet Việt Nam. Xin chào anh Tuấn. Xin chào Ái, xin chào quý nhà đầu tư. Dạ vâng, VN Index giảm gần 50 điểm trong phiên đầu tuần. Dù trong tuần qua đã có lực cầu trở lại nhưng tâm lý thận trọng vẫn chiếm ưu thế thượng phong trên diện rộng khiến thị trường trồi sụt trong sắc đỏ. Vậy thì theo anh Tuấn, chuyện gì đã xảy ra trong phiên thứ hai vừa qua cũng như là nhà đầu tư nên làm gì trước những diễn biến trong thời gian qua? Cảm ơn câu hỏi của Ái. Thì câu hỏi này thật sự khá là thú vị. Vì có thể thấy là trong những ngày đầu tiên của tháng 8 chúng ta thấy được cái tâm lý lo ngại nó khá là hiện hữu. Thậm chí là có phần hoảng loạn của các nhà đầu tư trên toàn cầu. Thì trong 3 phiên giao dịch của đầu tiên của tháng 8 chúng ta có ngày 1, ngày 2 và ngày 5. Thì cái đà bán tháo của thị trường nó diễn ra gần như trên toàn cầu. Chúng ta thấy Nikkei 225 giảm gần 22%. Chỉ sau 3 phiên giao dịch, Kospi của Hàn Quốc cũng giảm gần 15%. Nasdaq của tại Mỹ cũng giảm hơn 11%. Hay thậm chí là những cái tài sản gọi là tài sản đầu tư khác đi, chúng ta có Bitcoin của bạn giảm gần 25% chỉ vòng 5 ngày đầu tiên của tháng 8, hay là vàng nó giảm hơn 3%. Rồi các thị trường về trái phiếu cụ thể như là lợi suất trái phiếu của Mỹ cũng đã giảm về mức thấp nhất kể từ đầu năm 2024 về vùng là 3,6 đến 3,8%. Thì để mà chúng ta đi sâu hơn vào chủ đề này, chúng ta hãy tìm hiểu về các rủi ro hiện hữu. Có thể thấy là những cái rủi ro lớn nhất mà thị trường đang đổ lỗi có thể đề cập đến là câu chuyện mà rủi ro suy thoái tại Mỹ, dẫn dắt bởi câu chuyện là về sự suy yếu trong thị trường lao động, hay một câu chuyện khác là về cái tín hiệu là Nhật Bản họ sẽ tiếp tục thắt chặt chính sách tiền tệ. Thì đối với câu chuyện đầu tiên chúng ta thấy là thị trường lao động suy yếu tại Mỹ có khả năng sẽ khiến Fed phải có những cái hành động là sớm hơn, nhanh hơn và thậm chí là liên tục hơn. Thị trường tương lai đã nhanh chóng phản ứng với việc là tỷ lệ thất nghiệp tại Mỹ đã tăng lên 4,3% trong tháng 7 và kéo dài chiều tăng lên đến 4 tháng liên tiếp. Họ mà nâng kỳ vọng chung cho rằng thì Fed sẽ giảm tổng cộng khoảng tầm 125 điểm cơ bản trong vòng quý tư, từ vùng lãi suất là 5,25% đến 5,5% ở hiện tại, tăng khá là mạnh so với kỳ vọng trước đó chúng ta có chỉ rơi vào tầm khoảng 50 điểm cơ bản mà thôi, tức là 2 lần cắt, mỗi lần khoảng 25 điểm cơ bản. Tại đây thì thị trường tương lai đang mưu cầu rằng Fed sẽ sớm hạ lãi suất, và đây thậm chí sẽ là một cái catalyst đã được thị trường kỳ vọng từ lâu. Song thực tế thì chúng ta thấy những cái diễn biến về lạm phát hay là sự phụ thuộc vào dữ liệu của Fed để liên tục thay đổi các dự đoán về các lần cắt trong các tháng đầu năm nay. Trong đó thì lạm phát hạ nhiệt kể từ tháng 4 đã chứng minh được việc là các số liệu lạm phát trong 3 tháng đầu năm đó là một cái hiệu ứng tương đối gọi là calendar effect, hay gọi là hiệu ứng mà chúng ta so sánh với mức nền thấp của năm 2023. Thì hiện tại thì CPI tại Mỹ đã giảm gần 90% so với mức đỉnh của năm 2022 và cũng đang cách mức lạm phát mục tiêu 2% của Fed là tương đối gần rồi, và cũng đang duy trì được cái xu hướng hạ nhiệt tương đối ổn định, đặc biệt là khi các yếu tố mang tính sticky như là chúng ta có về giá nhà, giá thuê nhà, hay gọi là shelter, hay là giá năng lượng, hay là gọi là energy cũng đều đang hạ nhiệt một cách rất là đáng kể. Một yếu tố khác về câu chuyện thị trường lao động tại Mỹ đó là Fed cần phải đáp ứng được 2 tiêu chí cụ thể, tức là maximum employment và price stability, tức là bình ổn giá và tối ưu thị trường lao động. Thì với việc tỷ lệ thất nghiệp đã tăng 4 tháng liên tục thì đúng hơn là điều này đã kích hoạt một số cái chỉ báo suy thoái kinh tế liên quan đến tỷ lệ thất nghiệp. Ví dụ như là về Sam Rule hay là gọi là McCarry Rule, thì tâm lý giao dịch đã càng ngày trở nên bi quan rằng Mỹ có thể khó tránh khỏi một đợt suy thoái, cho dù đó là suy thoái kỹ thuật. Thì để tổng kết lại cái câu chuyện đầu tiên chúng ta thì tỷ lệ thất nghiệp gia tăng và lạm phát hạ nhiệt, đó là 2 yếu tố cần và đủ để Fed có thể nhanh chóng hạ lãi suất trong kỳ họp tháng 9 sắp tới. Thì tuy nhiên vì thị trường đang kỳ vọng rằng các đợt các lãi suất liên tục với pricing cho 3 kỳ họp còn lại của năm 2024 lên đến 125 điểm cơ bản là tương đối nó chưa thuyết phục đối với thị trường chung cũng như là đối với cả Fed. Việc thay đổi cái cục diện 180 độ từ mức các lãi suất dự kiến từ 25 điểm cơ bản
lên đến các đợt cắt từ 50 đến 75 thì cơ bản nó sẽ gây nên các cái tác động tiêu cực, như là thứ nhất chúng ta thấy là nó sẽ thể hiện cái sự yếu kém của Fed trong việc là họ đang chậm chân so với những gì đang thực tế diễn ra trên thị trường. Và điều này lại càng khiến cho thị trường trở nên hoảng loạn và dẫn đến các làn sóng bán tháo ở các đặc sản khác nhau trên toàn cầu. Yếu tố thứ hai là việc mà Fed cắt lãi suất sớm và mạnh hơn so với những gì chúng ta đã thấy, thì nó sẽ khiến tạo ra những cái mâu thuẫn lợi chính trị ở cái cuộc bầu cử tổng thống vào tháng 11 sắp tới. Và nếu Fed họ cắt quá sớm và mạnh thì nó có thể khiến thị trường mất niềm tin và dần đổ lỗi, khi mà các hành động này nó sẽ tạo nên những cái lợi thế cho chính quyền của ông Biden ở hiện tại. Bước qua câu chuyện thứ hai, chúng ta thấy là Nhật Bản họ đang dần bước ra khỏi cái giai đoạn tiền rẻ và cũng như là chính sách lãi suất âm, và đồng thời họ cũng đưa ra được cái tín hiệu về việc là họ sẽ kết thúc cái kỷ nguyên carry trade. Thì có thể trong tuần qua mọi người đã nghe về chuyện carry trade rất là nhiều. Hiện nay chúng ta sẽ đề cập lần nữa và đi sâu hơn. Thì cái việc mà ngân hàng trung ương Nhật Bản họ tăng lãi suất, họ giảm các quy mô về chương trình là nới lỏng định lượng, thì điều này nó làm gia tăng được cái nhu cầu nắm giữ đối với đồng yên Nhật trong thời gian qua, và cũng đã làm tăng giá của đồng yên Nhật đối với đồng đô la lên đến hơn 12% kể từ mức đỉnh của tháng 7. Và đây cũng là mức đỉnh của 3-4 năm gần nhất, khá là cao. Thì trên thực tế thì cá nhân tôi đã từng đọc một cái nghiên cứu của ngân hàng Deutsche Bank, và cuối năm 2023 họ đã từng đề cập vào cái rủi ro của carry trade, tức là họ ước tính rằng đâu đó có lên đến gần 20.000 tỷ đô là nằm trên bảng cân đối của ngân hàng trung ương Nhật Bản là liên quan đến hoạt động carry trade. Thì với việc Nhật Bản duy trì môi trường lãi suất cực thấp hay trước đó, cũng đó là một trong những quốc gia số ít duy trì môi trường lãi suất âm, bao gồm là Thụy Sĩ và Đan Mạch, thì đã kích thích một cái lượng lớn nhà đầu tư trên toàn cầu tìm đến Nhật Bản, cũng như là một cái nguồn funding hay một cái nguồn vốn vay hữu hiệu cho hoạt động đầu tư. Khi họ có thể hưởng lợi, nhất là họ hưởng lợi từ câu chuyện là lãi suất âm, là chênh lệch lãi suất với những quốc gia có lãi suất cao hơn, tiêu biểu như là Mỹ hoặc là các quốc gia đang phát triển. Thứ hai là họ có thể hưởng lợi từ việc là giảm giá của đồng yên Nhật trong suốt 30 năm vừa qua. Tuy nhiên thì mọi thứ đã thay đổi khi mà lạm phát tăng cao tại Nhật Bản trong những năm gần nhất để hình thành những cái điều kiện cần và đủ giúp mà Nhật Bản thoát khỏi tình trạng là giảm phát, và đồng thời bước ra khỏi giai đoạn mà chính sách lãi suất âm. Đối với lần đầu tiên nâng lãi suất của Nhật Bản vào tháng 3 vừa qua thì thị trường gần như không có những cái phản ứng đáng kể. Tuy nhiên ở lần tăng lãi suất thứ hai vào tuần vừa qua, về việc mà ngân hàng trung ương Nhật Bản họ tăng lãi suất từ mức là khoảng 0% đến 0,1% lên mức 0,25%, thì điều này khiến thị trường gần như trở nên hoảng loạn. Chúng ta kết hợp với câu chuyện là đồng yên Nhật họ tăng giá gần 12% so với đồng đô la trong vòng 2 tháng gần nhất, cùng với việc mà BOJ họ đưa ra cam kết về việc sẽ giảm quy mô nới lỏng định lượng dần về năm 2026, cũng như sẽ tiếp tục tăng lãi suất nếu cần thiết, thì điều này đã khiến nhiều đồng carry trade chuyển từ lãi thành lỗ chỉ trong thời gian ngắn. Nhà đầu tư cũng đã buộc phải nhanh chóng bán các tài sản được mua bằng tiền vay niêm yết trên đồng yên Nhật, và họ sẽ phải đổi về yên Nhật tất toán các khoản vay trước đó, và điều này lại càng làm cho đồng yên Nhật trở nên tăng giá hơn. Sau phiên giảm giá gần như là làn sóng đỏ chúng ta thấy trong ngày thứ hai vừa qua, thì thống đốc ngân hàng của ngân hàng trung ương Nhật Bản là ông Uchida đã lên tiếng ngay sau cú rate cut vừa rồi rằng họ sẽ không tiếp tục tăng lãi suất trong khi thị trường đang biến động. Mình sẽ quote là từ unstable, và họ cũng đề cập đến câu chuyện là các biến động trên thị trường sẽ có khả năng ảnh hưởng lên những cái quyết định về lãi suất của ngân hàng BOJ. Theo một cái khảo sát khác mà chúng tôi đọc được của Bloomberg, đó là 75% lượng carry trade để được đóng lại do thua lỗ, thì thành ra là những cái rủi ro về cái đợt quick crash sắp tới có thể là sẽ không cao, nhưng mà hoạt động repricing chắc chắn sẽ được tiếp diễn. Vì thế mà nhìn nhận một cách khách quan, chúng ta thấy là cả hai yếu tố này đều không phải là những động lực cốt lõi dẫn đến cú sập diễn ra hồi đầu tuần. Dạ vâng, cảm ơn câu trả lời của anh Tuấn. Vậy thì nếu như cả hai nguyên nhân này đều không phải là nguyên nhân chính để dẫn đến cú sập toàn cầu, vậy thì theo anh Tuấn điều gì đã khiến cho nhà đầu tư hoảng loạn đến như vậy ạ? Trong một bài nghiên cứu mà đọc được gần đây của một nhà đầu tư tương đối nổi tiếng, đó là George Soros, thì ông đã đề cập đến lý thuyết là reflexivity và hiệu quả của feedback loop, khi mà trên thị trường chứng khoán, dòng tiền họ tự thuyết phục lẫn nhau trước khi thật sự tin và hiểu những gì đang ra trên thị trường thực tế. Có thể đơn giản là việc nhà đầu tư họ đã có phần thận trọng từ trước, trong bối cảnh chúng ta có rất nhiều tin tức mà mang tính gọi là trái chiều, thì cái thị trường sẽ cần
là một cái trigger, một cái tin tức đủ lớn để mà chúng ta bắt đầu bán tháo. Và dòng tiền bán tháo này ngày càng được gia tăng do feedback loop, khiến mà càng nhiều người bán theo khi thấy giá cổ phiếu họ thấy cái giá cổ phiếu mình họ giảm mạnh. Có thể hiểu đơn giản là khi việc nhà đầu tư họ đã có phần thận trọng từ trước, khi chúng ta có quá nhiều cái tin tức trái chiều trong thời gian vừa qua, thì có thể là điều mà thị trường cần sẽ là một cái trigger, một cái tin tức đủ lớn để mà họ bắt đầu họ bán tháo các tài sản của mình đi. Và dòng tiền bán tháo này ngày càng được gia tăng khi mà feedback loop, khiến mà càng nhiều người bán theo khi thấy giá cổ phiếu của mình giảm mạnh. Thì cái trước khi bước vào phiên giao dịch của ngày 5 tháng 8 thì Nasdaq tại Mỹ đã giảm hơn gần 4 tuần liên tiếp, là gần 11% so với mức đỉnh lịch sử. Nikkei 25 cũng đã giảm gần 16% so với mức đỉnh lịch sử, đó là trong cùng giai đoạn. Nếu đơn thuần chỉ đề cập đến việc là rủi ro suy thoái tại Mỹ, cái mà thị trường chỉ biết được vào phiên thứ 5 và 6 vừa rồi, hay là câu chuyện thắt chặt chính sách tiền tệ của ngân hàng trung ương Nhật Bản là nguồn cơn do áp lực bán tháo trong thứ hai, thì trên thực tế có phần thiếu thuyết phục và hơi khiên cưỡng. Trên thực tế thì sau phiên bán tháo vừa qua thì mọi người thường nói với nhau là sự kiện thứ hai đen tối Black Monday, thì gần như toàn bộ các thị trường chứng khoán trên toàn cầu đã có tuần phục hồi tương đối là tích cực, hay thậm chí là mình đã tăng lại cái mức giảm của ngày thứ hai vừa rồi. Đơn cử như là VN-Index là kết thúc tuần giao dịch với mức giảm chỉ gần 13 điểm mà thôi, so với mức giảm gần 50 điểm vào ngày thứ hai. Hay đối với trường Mỹ thì chỉ số Nasdaq cũng đã quay trở lại sắc xanh với mức tăng là nhẹ, trong khi Dow Jones và S&P 500 gần như là hồi phục hoàn toàn. Nikkei 25 sau khi giảm gần 15% trong ngày thứ hai thì đã kết tuần với mức giảm chỉ chưa đến 3%. Thì bên đó thì lợi suất trái phiếu chính phủ 10 năm cũng đã giảm về mức thấp nhất. Sau khi giảm về mức thấp nhất kể từ cuối năm 2023 thì hiện tại đã tăng trở về là mức 4%. Trong bối cảnh mà nhà đầu tư giờ trở nên bình tĩnh hơn và họ đã đánh giá lại các tác động của dữ liệu. Yên Nhật thì sau khi tăng mạnh vào sáng ngày thứ hai thì giờ đã giảm lại về mức 4% so với giá đóng cửa của tuần trước khi mà đối chiếu lại đồng đô la Mỹ. Dạ vâng, vậy thì theo anh Tuấn, sự kiện Black Monday vừa rồi có phải là báo hiệu cho một đợt suy thoái sắp đến, hay là chỉ đơn thuần là một sự kiện bất ngờ khiến cho nhà đầu tư bán tháo ạ? Tôi cho rằng điều này không có nghĩa là tất cả chỉ dừng lại ở mỗi sự kiện xảy ra một lần. Đặc biệt chúng ta so sánh với những cái sự kiện mang tính đáng chú ý như là bong bóng AI hay cái rủi ro chiến tranh đang leo thang ở khu vực Trung Đông, thì chúng ta cũng đề cập đến câu chuyện là tính biến động của thị trường trong những tháng gần đây đã trở lại với tần suất cao hơn rất nhiều so với giai đoạn trước đó, có thể là so sánh với những năm 2022, 2023. Cùng với các phiên nhận định bất ngờ như chúng ta hay thường đùa với nhau là chúng ta đi lên chúng ta đi thang bộ, chúng ta giảm chúng ta đi thang máy, hoặc là chúng ta đưa tự do luôn, thì cái tần suất hiện tại nó lớn hơn rất nhiều. Đối với phiên giảm gần 50 điểm của thứ hai thì phiên gần nhất mà chúng ta từng thấy là vào tháng 4. Vào tháng 4 chúng ta không có một tin nào cụ thể cả, nhưng mà thị trường giảm là giảm thôi. Đặc biệt trong bối cảnh mà thị trường đang thiếu những cái câu chuyện mới để mà củng cố được cái đà tăng điểm hiện tại. Đối với ngân hàng trung ương Nhật Bản thì họ đã đưa ra thông báo về việc là tạm ngưng tăng lãi suất, nhưng mà điều này vẫn dừng ở mức ngắn hạn. Vì thế mà việc mà họ tiếp tục theo đuổi chính sách thắt chặt tiền tệ và cũng như là giảm quy mô của chính sách nới lỏng định lượng sẽ tiếp tục thúc đẩy được cái đà tăng giá của Yên Nhật. Do đó mà cá nhân tôi cho rằng là hoạt động mà đánh giá lại hoặc là repricing của các hợp đồng liên quan đến carry trade vẫn sẽ tiếp diễn. Đối với Mỹ thì các hoạt động kinh tế tại Mỹ cũng đã chậm đi đáng kể. Tiêu biểu là PMI sản xuất tiếp tục giảm tốc sau khảo sát của lại S&P và như ISM. Doanh số bán lẻ cũng đã chậm đi đáng kể và đã chậm đi 4 tháng liên tiếp. Trong đó thì tỷ lệ thất nghiệp đã gia tăng, trong khi số lượng việc làm mới trong tháng 7 là thấp hơn đáng kể với số liệu tháng 6 và là mức thấp nhất trong vòng 3 tháng gần nhất. Lạm phát thì cũng đã hạ nhiệt rõ rệt và chỉ còn cách mục tiêu lạm phát 2% của Fed chỉ còn gần 1% mà thôi. Do đó thì tôi cho rằng Fed họ đã và đang rất gần bởi vì các lãi suất ở kỳ họp tháng 9. Hiện tại thì Fed có thể là họ sẽ có những đợt cắt lãi suất lớn hơn, ít nhất là khoảng tầm 50% vào tháng 9. Tuy nhiên thì quyết định các lãi suất của Fed ở hiện tại sẽ rất khó để mà họ có thể nhanh chóng thay đổi được cục diện của nền kinh tế do ảnh hưởng của tôi sẽ gọi là long và variable lags, tức là các chính sách tiền tệ họ sẽ cần một khoảng thời gian dài và các biến số khác nhau để mang đến những cái tác động thực tế lên nền kinh tế. Trong khi cái sự gia tốc của tỷ lệ thất nghiệp trong các tháng vừa qua đang tăng lên khá là nhanh,
Rồi việc là các ông lớn của ngành công nghệ, chúng ta có Google, Intel, tất cả rất là nhiều, họ cũng đã lên kế hoạch về việc sa thải nhân viên rất lớn. Cụ thể là đề cập đến Intel, họ đã lên kế hoạch là giảm gần 15% lượng nhân sự của họ trên toàn cầu, là một con số rất là lớn ở một ông lớn về công nghệ như vậy. Rồi chúng ta cũng thấy là doanh số bán lẻ của Mỹ hôm nay chậm rất nhiều khi mà người tiêu dùng họ đã và đang thắt chặt chi tiêu sau khi tỷ lệ nợ quá hạn đối với thẻ tín dụng và các khoản vay tiêu dùng đã tăng lên đáng kể. Đối với GDP của Mỹ thì họ đã ghi nhận được tăng trưởng quý 2 là tăng 2,8% so với quý trước và khá là cao so với mức 1,4% so với mức của quý 1. Thì điều này phần nào nó làm vơi đi cái rủi ro và nỗi lo của nhà đầu tư trên toàn cầu rằng Mỹ sẽ có được là hai cánh mềm. Nhưng mà tăng trưởng GDP trong quý tiếp theo có thể rất khó để mà giữ vững được gia tốc như hiện tại, tại vì như những yếu tố chúng ta đề cập ở trên, chúng ta có tỷ lệ thất nghiệp, chúng ta có doanh số bán lẻ, rồi chúng ta có hoạt động sản xuất chúng ta chậm lại, thì cá nhân tôi cho rằng rất khó để Mỹ có thể tránh được một đợt suy thoái. Mặc dù rủi ro suy thoái ở hiện tại là chưa có, nhưng không hề nói là không có nếu Fed vẫn đang quá thận trọng với cái chính sách họ làm. Dạ vâng, cảm ơn những chia sẻ của anh Tuấn. Vậy thì với những điều mà chúng ta đã trao đổi bên trên thì theo anh Tuấn, nhà đầu tư nên làm như thế nào để chuẩn bị cho mọi trường hợp có thể xảy ra trong thời gian tiếp theo, nửa còn lại của năm 2024 ạ? Đối với giai đoạn có thể là gọi là biến động và khó lường như hiện tại thì tôi sẽ tích cực khuyến nghị các nhà đầu tư hãy dành thời gian nhiều hơn để mà chúng ta đánh giá lại cái danh mục của mình và ưu tiên quản trị rủi ro ở điểm hiện tại. Khi mà rủi ro giảm điểm vẫn còn hiện hữu, đặc biệt là khi thị trường Việt Nam dần trở nên nhạy cảm hơn với các tin tức trên toàn cầu. Trong bên cạnh kém khả quan nhất thì tôi sẽ kỳ vọng thị trường sẽ tìm thấy lực cầu ở các vùng giá thấp ở mức là trừ 1 đến trừ 2 lần độ lệch chuẩn so với mức PE bình quân 10 năm của VN-Index, thì nó sẽ tương ứng với vùng khoảng tầm 1.050 điểm đến 1.150 điểm. Có thể nói là cái mức này quá thận trọng đối với thị trường chạy hiện tại. Nếu mà đặc biệt là so với việc mà thị trường VN-Index vừa qua thì đóng cửa ở mức 1.223 điểm mà thôi. Nhìn chung thì chúng ta vẫn có thị trường Việt Nam vẫn đang dược theo xu hướng là tích lũy tăng. Thì ta hay nói với nhau là mẫu hình lá cờ tăng ấy. Thì sau một xu hướng tăng rất mạnh, chúng ta sẽ có tích lũy, tại vì chúng ta đang thi vấn rất nhiều câu chuyện tăng trưởng mới. Thì như số liệu của Mastok của ngày 5 tháng 8 vừa qua, chúng ta nói về câu chuyện là cái kỳ vọng của thị trường về việc áp dụng sớm một số bộ luật, rồi chúng ta có kỳ vọng về đầu tư công, kỳ vọng về đầu tư FDI, nhưng mà cái yếu tố này vẫn chưa thỏa mãn được thị trường và thị trường sẽ cần những cái câu chuyện mới mà tiếp tục tăng trưởng. Vì vậy trong kịch bản trung lập thì nhà đầu tư họ có thể kỳ vọng rằng VN-Index sẽ tiếp tục phục hồi trong ngắn hạn và hướng về vùng 1.240 điểm. Nhìn chung bức tranh tổng thể cũng là biến động đi ngang trong biên độ từ vùng 1.200 điểm 1.300 điểm, và xu hướng tích lũy này có thể kéo dài đến hết tháng 8 hoặc thậm chí là kéo dài qua tháng 9 khi thị trường sẽ bắt đầu chiết khấu một số thông tin mới, bao gồm là kết quả từ sự kiện Jackson Hole hàng năm vào ngày 22 tháng 8 cũng như kết quả đánh giá ngân hàng của FDIC vào tháng 9 sắp tới. Dạ vâng, cảm ơn những chia sẻ của anh Tuấn. Và đến đây thời lượng của bản tin Mastok đã hết. Hẹn gặp lại quý nhà đầu tư trong các số phát sóng tiếp theo. Đừng quên bấm đăng ký và nút chuông thông báo để không bỏ lỡ số phát sóng nào của chúng tôi. Và đến đây, Diệu Ái và Thanh Tuấn xin chào và hẹn gặp lại.